Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Mùa hè rồi thì mình thích những cái món giải khát tráng miệng mát lạnh. Thì hôm nay Diễm chia sẻ thêm một công thức chè thập cẩm rất là ngon luôn. Chè này là kết hợp giữa chè kiểu Thái và chè thập cẩm Việt Nam. Đây cũng là một trong những món chè mà ngày xưa nhà Diễm dùng để kinh doanh. Thì cách nấu như thế nào? Bây giờ mình cùng vào bếp làm món chè thập cẩm này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị rau câu lá dứa trước. Diễm dùng ở đây là rau câu dẻo ha. Một gói rau câu dẻo này thì nó là 10g và mình sẽ dùng hết luôn nha. Để pha rau câu này thì mình chuẩn bị 100g đường cát. Mình dùng đường cát trắng thì cái màu rau câu nó ra sẽ đẹp hơn. Rồi Diễm cho 10g bột rau câu dẻo này vào trong chén đường luôn, là mình dùng hết một gói ha. Rồi bây giờ mình trộn cho cái bột rau câu dẻo này nó hòa đều với đường. Như vậy thì lúc mà mình cho vào mình nấu nó sẽ không có bị vón cục hay là nó bị đặc. Để tạo màu xanh và mùi thơm thì mình sử dụng lá dứa. Diễm có 3 cái lá dứa ở đây. Diễm rửa cho sạch ha. Diễm cân thì nó khoảng là 12g cho 3 cái. Mình sẽ cắt lá dứa nhỏ. Sau đó mình đông nước thiệt là lạnh vào mình xay. Lượng nước là khoảng 120ml nha. Mình cần là khoảng 100ml nước lá dứa à. Mình sẽ xay cho thật là nhuyễn ha. Xay bằng máy xay cầm tay hay là cối xay sinh tố đều được. Sau đó mình sẽ đổ ra một cái rây và mình bỏ cái phần xác của lá dứa đi. Mình thu được ở đây cái nước cốt lá dứa màu rất là đậm và thơm. Bắt một cái nồi lên bếp Diễm cho vào 900ml nước, 1/4 muỗng cà phê muối. Và bây giờ mình để cái lửa lớn nha. Và mình nấu cho nước này nó sôi nhẹ. Sôi nhẹ tức là nó khoảng 80 cho tới 90 độ C chưa phải là 100 độ C ha. Khi mà mình thấy nước nó sôi sủi tăm nhẹ lên như vậy thì mình mới cho cái phần đường và rau câu mình đã trộn vào. Dùng với lòng mình khuấy thiệt là nhanh tay nha. Nếu mà mình chậm lúc này thì rau câu nó dễ bị vón cục hoặc là nó đặc lại. Mình sẽ hạ xuống cái lửa nhỏ nha. Rồi bây giờ nếu mà có bọt thì mình hớt bọt cho sạch. Nếu mà mình thấy nó còn lợn cợn những cái rau câu thì mình cứ dùng cái phới lòng mình khuấy thiệt là nhanh tay thì nó sẽ tan ra. Và mình nấu ở cái lửa nhỏ này khoảng 1 cho tới 2 phút. Sau đó mình lấy 100ml nước lá dứa đó mình cho vào. Rồi lúc này mình sẽ tăng cái nhiệt độ của lò lên lửa cao nhất. Nếu mà có bọt thì mình hớt bọt sơ ha. Và mình đợi cho cái hỗn hợp rau câu này nó sôi lên trở lại là mình nhắc khỏi bếp liền. Mình nấu lâu quá thì cái lá dứa nó sẽ bị mất màu và mất mùi thơm. Đó, như vậy thì mình nhắc khỏi bếp. Và Diễm đổ ra một cái khuôn nha. Mình đổ ra khuôn thì mình sẽ để cho nó nguội ở nhiệt độ phòng. Mình không có đậy nắp lại nha. Khi rau câu nó nguội hẳn rồi thì mình mới đậy nắp và mình bảo quản trong tủ lạnh được từ 5 cho tới 7 ngày. Bây giờ Diễm đi nấu đậu. Thì hôm nay Diễm sử dụng cái đậu đỏ hạt to này. Mình cũng có thể sử dụng đậu đỏ hạt nhỏ, đậu đen hoặc là đậu trắng đều được nha. Diễm thích dùng đậu đỏ tại vì cái màu nó đẹp. Và cái đậu này khi mà mình nấu xong nó có cái độ bùi và dẻo rất là ngon. Mình cần ở đây là 200g. Và mình mình vo rửa cho nó sạch bụi nha. Tại thường cái đậu đỏ này Diễm thấy nó giống như nó bụi hơi nhiều. Sau khi vo sạch rồi thì mình cho vào một cái thau. Rồi Diễm đông vào đây 800ml nước ở nhiệt độ phòng. Đậu để nấu cho cái vỏ nó mềm và có cái độ bùi, độ dẻo thì mình sử dụng thêm muối nở ha. Muối nở tiếng Anh gọi là baking soda, tiếng Việt còn có thêm một cái tên gọi khác là thuốc tiêu mặn. Mình cần là 1/3 muỗng cà phê. Mình sẽ khuấy cho muối nở nó tan đều trong nước và mình ngâm cái đậu này trong khoảng thời gian từ 6 cho tới 8 tiếng. Đối với đậu là hạt to như vậy thì mình phải ngâm nấu thì hạt đậu nó mới chín đều được. Sau 8 tiếng thì mình nên kiểm tra nha. Mình phải thấy là hạt đậu nó đã nở căng ra. Nếu mà mình thấy cái vỏ đậu nó còn nhăn thì mình phải ngâm tiếp. Tại vì nếu mà nó không nở căng như vậy mình nấu nó không có đều. Dễ bị có hạt thì nó bị bể hoặc có hạt thì nó còn cứng. Diễm sẽ cho đậu và nước ngâm đậu vào trong cái nồi mình nấu luôn. Diễm nêm thêm vào đây 1/3 muỗng cà phê muối. Rồi mình bắt lên bếp mình bật cái lửa lớn và mình nấu cho cái nồi đậu này nó sôi lên.
Diễm cũng có thử nấu với lại nồi Instant Pot á, nồi áp suất điện, nhưng mà Diễm thấy rất là khó canh. Diễm nấu 3-4 lần nó đều bị nhừ hết á. Vì vậy Diễm thấy mình cứ nấu bằng nồi thường đi, tại thời gian nấu cũng không có lâu. Khi mà đậu nó sôi rồi á, thì mình hạ xuống cái lửa nhỏ nha. Mình nấu trong khoảng thời gian từ 30 cho tới 35 phút là Diễm thấy đậu nó chín mềm ngon. Sau 30 phút á, mình nên mở ra mình kiểm tra. Thì đậu á, để nấu cho khi mà mình thêm đường vào nó không có bị săn lại thì mình phải nấu cho nó hơi mềm tí xíu. Tức là có những hạt á, mình nhìn mình thấy giống như nó hơi bể ra luôn. Như vậy á, thì nó mới có cái độ dẻo và bùi khi mà mình cho đường nha. Mình đổ đậu ra một cái rây và mình bỏ cái phần nước nấu đậu đi. Tại vì nước nấu đậu này cái màu nó rất là đậm, đồng thời nó có muối nở, nó không có được thơm đó. Trường hợp mà mình không có dùng muối nở á, thì mình có thể sử dụng cái nước này rồi mình cho đường vào mình rim đậu cũng được. Bắt một cái nồi lên bếp á, Diễm cho vào đây 300ml nước, 100g đường. Và bây giờ á, mình bật cái lửa lớn nha. Và mình nấu cho cái hỗn hợp nước đường này nó sôi lên. Mình khuấy cho đường nó tan nha. Khi mà mình thấy nước đường sôi như vậy, mình vẫn tiếp tục giữ cái lửa lớn và mình để cho nước đường nó sôi sùng sục lên như vậy luôn ha. Thì mình mới cho đậu vào. Cho đậu vào á, thì mình cũng giữ cái lửa lớn luôn nha. Đây là cái bí quyết để cho đậu nó không có bị săn lại khi mà mình cho đường đó. Khi mà mình thấy cái nồi đậu nó sôi trở lại thì mình hạ xuống cái lửa nhỏ và mình rim đậu này trong vòng 10 phút để đường nó thấm vào hạt đậu và hạt đậu nó sẽ săn lại, nó dẻo bùi rất là ngon luôn. Đó, sau 10 phút thì mình thấy nước đường nó còn xăm xắp như vậy nè thì mình nhắc khỏi bếp ha. Và lúc mình rim đậu trên bếp á, thì mình không có đậy nắp. Khi mà mình nhắc khỏi bếp rồi á, thì mình mới đậy nắp lại rồi mình để ở đây. Vậy là mình đã nấu xong đậu rồi. Để cho chè hấp dẫn hơn thì Diễm làm thêm cái khoai lang dẻo. Tùy mình có loại khoai lang nào ha, mình có thể sử dụng khoai lang tím, khoai lang trắng. Diễm thì Diễm sử dụng khoai lang vàng này. Và mình cần ở đây là 100g khoai mình đã hấp chín nha. Sau khi hấp chín rồi á, thì mình dùng cái nĩa đó, mình nghiền ra cho thật là nhuyễn. Tùy cái độ ngọt của khoai lang á, thì cái khoai lang vàng này á, Diễm thấy nó có cái vị ngọt vừa thôi. Diễm nêm vào đây 15g đường cát nha, 1/5 muỗng cà phê muối. Và bột á, mình cho vào đầu tiên mình sẽ cho bột năng là 40g. Và cái khoai lang này cái lượng nước nó nhiều đó, vì vậy Diễm sẽ cho thêm 20g bột nếp. Nếu mà mình sử dụng khoai lang tím hoặc là khoai lang trắng thì Diễm thấy mình không có cần cho bột nếp. Riêng cái khoai lang vàng này mình cho, tại vì nó rất là mềm. Mình sẽ nhồi cho bột nó kết dính và nó tạo thành khối là mình có thể mang mình tạo hình. Mình có thể vo thành từng cái viên tròn hoặc là mình ve nó ra thành những cái đoạn dài rồi mình cắt thì nó nhanh hơn. Tùy mình thích ha. Mình sẽ chuẩn bị sẵn một cái nồi nước để mình luộc cái viên khoai lang dẻo, đồng thời một cái thau nước lạnh để khi mình luộc xong mình vớt ra. Mình có thể vừa vo viên mình vừa luộc hoặc là mình vo hết một lần mình luộc vẫn được. Khi mà luộc cái viên khoai dẻo này thì mình đợi nó nổi lên trên mặt nước. Sau khi nó nổi rồi thì mình đợi thêm khoảng 2 phút nữa là mình vớt ra khỏi cái nồi được ha. Vớt ra thì mình cho liền vào cái thau nước lạnh sạch mình đã chuẩn bị sẵn. Vậy là mình đã xong cái khoai lang dẻo. Về cái nước cốt dừa đó thì Diễm sẽ dùng ở đây là 500ml nước cốt dừa coconut milk nha. Để tạo độ ngọt và béo thơm hơn, mình sẽ cho một lon sữa đặc có đường là 330ml. Tiếp theo là 300ml sữa tươi không đường. Mình nên sử dụng sữa nguyên kem thì nó sẽ béo, nó thơm. Mình khuấy cho thật là đều rồi mình mới bắt lên bếp ha. Tại vì cái sữa nó rất là dễ bị cháy ở bên dưới. Diễm sẽ bật cái lửa lớn nhất luôn. Và mình vừa nấu đó, mình vừa khuấy nha. Và sữa thì nó rất là nhanh sôi. Nước cốt dừa cũng vậy. Khi mà mình nghe bắt đầu bên dưới cái đáy nồi nó bắt đầu nó sôi nhẹ thì mình khuấy mình vừa canh ha. Mình vừa thấy sôi sủi tim lên như vậy là mình nhắc khỏi bếp liền. Như vậy thì cái nước cốt dừa này nó vừa giữ được cái độ thơm béo và nó không có bị tách nước ra. Khuấy nhẹ thêm vài lần nữa rồi mình để ở đây cho nước cốt dừa nó nguội. Rau câu sau khi đã đông đặc cứng rồi thì tùy mình thích. Mình có thể cắt thành từng sợi hoặc là cắt thành từng miếng vuông. Diễm thì Diễm sử dụng cái đồ bào này, mình bào ra từng sợi rất là nhanh và tiện ha.
Cái rau câu dẻo này á, thì lúc nào mà mình ăn thì mình mới bào nha. Tại vì Diễm thấy thường mình bào trước, mình để sang ngày thì nó rất là dễ bị chảy nước. Trường hợp mà mình không có cái rau câu dẻo, mình cũng có thể sử dụng rau câu giòn. Thì trong video chè thạch xanh Diễm có chia sẻ cách làm nếu mà mình muốn xem. Để cho chè ngon hơn á, thì Diễm sử dụng thêm cái trái thốt nốt này. Cái này thì nó bán sẵn trong hộp và nó có đường ha. Cái vị nó thì ngọt thanh. Mình nên có ăn á, nó vừa dẻo giòn giòn rất là ngon và thơm nữa. Và thêm một cái nguyên liệu giúp cho chè này nó đặc biệt hơn, đó chính là sầu riêng. Sầu riêng này á, thì mình cần khoảng 400g cho cái công thức chè này. Và nếu mà mình không ăn được sầu riêng thì mình có thể thay thế bằng đậu xanh, mình nấu cho nhuyễn mịn nha. Trong những video chè trước đây Diễm cũng đã có chia sẻ cách nấu đậu xanh rồi. Khi ăn á, thì chè này á, Diễm thấy mình không múc ra ly mà mình nên múc ra một cái tô nhỏ như vậy nè, nhìn nó hấp dẫn hơn. Với lượng công thức này á, thì mình múc tùy cái tô chè nhỏ hay lớn thì khoảng từ 15 cho tới 20 tô ha. Khi ăn á, thì mình chan nước cốt dừa rồi mình cho nước đá lên nè. Chè này á, thì Diễm thấy á, khi mà mình có tiệc á, mình có thể chuẩn bị sẵn tất cả những cái nguyên liệu từ hôm trước, rồi hôm sau mình đãi khách, tiện lợi lắm luôn mà ngon nữa. Chè này á, thì mình có thể bảo quản ở trong tủ lạnh và mình ăn được từ 3 cho tới 4 ngày nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được chè thập cẩm thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.